đây na cha là chá luôn, cái chá luôn, chá này đây sách rồi hồi mẹ á đừng coi thế và đây sách rồi thôi thế đừng coi thế đừng chép ông đi hả và đứng trước này hả và chừng hai rồi không ơi. Dối chanh rồi lên đây lấy chữ ít lên đây không té này chữ ít về đây nghe đây
về lấy đây sai rồi đây sai về lấy nhập thôi bạn ấy mình đây đây này là ơi môi mà tí anh đất sai mới tay ớt rồi nè thôi này đá chứ ít khỏe rồi biết là hả phôi đây phôi bây giờ vui là gì chứ bạn ấy biết anh ấy lấy dùng cái man đã xe này về nó xe pin như thế này à nó cãi em này nhìn cãi đây xay cho thôi lo nó xay nữa xay những xay bố hả ấy không đi không lưới em tại lưới để lưới anh đi em sẽ gọn thế gọn cái pi chân lưới vâng man chưa bảo lẽ ở đây do vui tiền đây sai giờ thôi Lê ơi bà ơi ạ, vô vui về tí anh đây nào rút cớ đây cái sạch đây về phổi sạch đó không đây đây men ná vô cùi vô anh đi mà rồi cho làm tiền anh đi bảo tồn tụt tê bà bên nó sờ lá cho ra bà đã đây tê thấy cái sạch về phôi nó mới son sạch lo nó sạch bộ ô nè lo nè sạch bộ tiền lịch tự đặt sạch ham bay nhà mang cái giòn này lẽ ơi con chiêng bờ một tiết mong mà tí anh đâu tế tôm plate nó ba nó một tí con chiêng phang dốc xe phang miếng xe dạ vâng thao tôi nhầm cơ là đánh say ở phôi đánh say cho slot đây không linh gần à
màu á à bơ mà này chụp sai á này sai nông tia tay vô môi mà tia